Hello and welcome to a brand new vocabulary for English video by Johnny. This is the first video in the series of vocabulary for English. This is the book Vocabulary English V1 that I wrote myself, and this is class 3 students from class IELTS 41. Now, it's the first time we learn vocabulary. Of course, ở video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cuốn sách Vocabulary English V1 mà chính mình viết. Và đây là lớp mà ba bạn trong lớp IELTS 41. Hình như bữa nay hơi ít, đi hơi ít. Okay. Class, are you ready? Yes. Okay, good. So, this vocabulary for English is suitable for band 3.0 and aiming to get to band 5 or 5.5. So by the end of unit 25 and test 5, you should be able to be about 5.0, 5.5 already. Cho đến cái lúc mà mấy bạn hoàn thành hết cái cuốn này á, và đến cái test 5, sau khi hoàn thành xong test 5 rồi á, thì cái trình độ các bạn lúc đó cũng khoảng cỡ 5.5 á. And you know that from 5.0, every half a point, it takes much more time and effort to increase by half a point. Các bạn nhớ là từ 5 chấm trở lên, cứ mỗi một cái nửa chấm đó muốn lên nó tốn rất nhiều thời gian công sức. Nó theo kiểu cấp số cộng, cấp số nhân đó. And then okay, so you have to be patient, okay? Mình phải rất là patient. Các bạn phải cực kỳ là kiên nhẫn. Okay. Now, so how do you learn this one? So 25 lessons you have to learn in the same way as Grammar G1, okay? Học cùng cái cách mà thầy hướng dẫn ở cái cuốn Grammar G1 á. First, you have to write everything down, everything. Even like the audio script as well. Dù cái phần script đằng sau sách cũng phải viết ra, tập nhạc, viết tất cả mọi thứ ra. Tập. And then second one is like try to do pronunciation practice. Read everything slowly and correctly. Use a dictionary as well. And use my video as well. Cái thứ nhì là tập đọc phát âm. Đọc tất cả mọi thứ, không có chữa gì đó. Đọc từ từ chậm rãi, chú ý phát âm và cứ theo video của thầy để hướng dẫn, hoặc là dùng từ điển cũng được. And the third one is of course you listen carefully to the audio files many times, with and without the audio scripts, okay? Cách thứ ba đó là nghe đi nghe lại mấy cái file, nghe nhiều lần. Có thể là lật cái audio script ra, vừa nghe vừa đọc, hoặc là cuối cùng là không đọc audio script mà cứ nghe thôi. Okay, these are the three ways to learn effectively, okay? Now, so we have a lot of topics from easy to intermediate to difficult ones. So arranging from like the easy to difficult. Cái trật tự của mấy cái bài này nó giống như thế này. Những bài đầu sẽ rất là dễ, nó sẽ dễ hơn nhiều, và từ từ nó lên trung cấp, từ từ nó lên là mức độ khó. Okay, so the tests here, you can see after every 5 units there's a test. Sau mỗi 5 bài nó có một cái test. Ví dụ test 1, test 2 chẳng hạn. Thì là để làm gì? So what are the tests for? The test is to check what you have learned through the 5 units. And also it provides you with extra exercises so you can practice on them. Đó, một cái test nó cung cấp các bạn thêm bài để các bạn luyện tập bài tập, và nó giúp các bạn ôn lại những cái gì mà đã học ở cái 5 cái bài rồi. Okay, so study hard, study carefully. Học chăm chỉ và học cẩn thận nha các bạn. Alright, so let's move on. So we have unit 1, it's my family. Và hôm nay sẽ nói về chủ đề về gia đình. Talk about my family now. I'll close this. Right. Just put it here. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ nói về my family. So we talk about family relationships.
and the family tree. So we have the word relationship. Thì nó đến từ cái động từ gì? So basically it comes from the word relationship comes from the verb relate. To relate to somebody or someone. To relate to somebody or someone. So once again, I cannot type IPA. So it's actually easier for Vietnamese people to read if I do phonetic script this way. Một lần nữa nha, thầy không có viết được cái IPA nha, cho nên là viết theo kiểu phiên âm giống vậy, nó dễ học hơn giống người Việt. So relate to somebody or someone, it means có quan hệ huyết thống với ai đó, hoặc là có một nghĩa khác. So there's another meaning. To relate to someone, it means that you are their relatives or you are their family members, là một thành viên gia đình, hoặc là một cái relative là họ hàng. Or it also means to relate to somebody means to understand the situation of someone. To understand someone, hiểu ai đó hoặc là hiểu cái tình cảnh người ta. To relate to somebody. For example, I can relate to you because I was in the same situation before. Tôi có thể hiểu được cho anh chị tại vì tôi đã từng ở trong cùng cái tình cảnh như vậy rồi. I can relate to you because I was in the same situation before. So that's a verb. So you have a noun, relation. Danh từ relation, what does it mean? Mối liên hệ giữa hai thứ. Mối liên hệ giữa hai thứ với nhau. Relation. And you also have relationship. Cẩn thận hai em sát. Relationship. SH nha. Relationship. Mối quan hệ giữa hai người. It's like relationship is like the two people. It's basically the story between the two people, how they like or hate each other. Cách mà họ thích hoặc là ghét nhau, hoặc là những câu chuyện xảy ra với hai người, đó chính là mối quan hệ. So these are relationship. Now, so we have other words related to that, but we will learn it later. Sẽ có những từ liên quan đến nó, ví dụ như chúng ta sẽ có là related. Tính từ related. To be related to someone. To be related to someone, it means you share the same bloodline. To share the same bloodline, dòng máu, with someone, chia sẻ cùng một cái dòng máu với ai đó, tức là cùng huyết thống. To be related to someone. Or you can have another case, related to something. Related to something means có mối liên hệ với cái gì đó. Có mối liên hệ với cái gì đó. Like for example, mối quan hệ gì đó. Like for example, laziness is related to poverty. Sự lười biếng thì có mối quan hệ với cái sự nghèo đói. It's related to poverty. So in this case, related is an adjective. Tính từ related.
And we also have another one, it's I think relative. Từ mình đọc là relative. Relative to something. Tính từ relative to something. Có mang tính tương đối này. Mang tính tương đối. It's just only relative. Ví dụ như là chuyện mắc hay rẻ chỉ mang tính tương đối mà thôi. For example, cheap or expensive, it's only relative. Rẻ hay mắc nó chỉ mang tính tương đối mà thôi. It means that if you earn more money, then something can be cheap. But if someone doesn't earn a lot of money, they will feel that okay, that is so expensive. Nếu một người nào đó kiếm nhiều tiền thì đương nhiên cái sản phẩm đó nó sẽ là cheap đối với họ. Một người nào làm ít tiền hơn thì sẽ thấy sản phẩm nó là expensive chẳng hạn. Cho nên nó chỉ mang tính tương đối mà thôi, không có gì tuyệt đối đó. So there's nothing absolute. Everything is just relative, you know. There is nothing absolute. Tuyệt đối. Chẳng gì tuyệt đối cả. Everything, it's just relative. Cái gì cũng chỉ mang tính tương đối mà thôi. Everything is just relative, chứ không phải là relative nha. Không phải là relative, no. Nó là relative, âm đầu. Relative. Okay. So we have the family tree. The family tree, cái cây gia đình tức là cái cây phả hệ. Cây phả hệ của gia đình đó. Hay là cây gia phả, tức là các đời bao gồm bao nhiêu người, ai cưới ai, các thứ, mối quan hệ. So basically the family tree, it shows the relationship between grandfather, grandmother, parents, father, mother, aunt, uncles, their children, cousins, niece, something like that. These are the family tree. Đó, cái cây phả hệ là cây nó show ra được mối quan hệ giữa những người trong nhiều thế hệ khác nhau trong một gia đình, bao gồm ông bà chú bác gì đó, xong rồi con cháu chắc. So this family tree. Okay, let's talk about family relationships now. Vì chúng ta nói về mối quan hệ trong gia đình nè. 1.1 class. Look at the following subjects. Các bạn nhìn vào những cái chủ đề sau đây đi. How would you describe them? How would you describe your father? Các bạn miêu tả cha các bạn thế nào? Your mother, mẹ các bạn thế nào? Your brother or sisters, những anh chị em của các bạn thế nào? Your grandfathers or your grandmothers, ông bà các bạn thế nào? My aunts and uncles. Your aunts and uncles, cô dì chú bác của các bạn thế nào? So because you will need to use these words, các bạn sẽ cần phải dùng những từ này để miêu tả này. So vậy là nói về bên ngoại, bên nội thế nào? So how do you say the people from my mom's side, my mother's side? The people from my mother's side, thì chúng ta sẽ có một cái từ đó chính là maternal. Maternal. No, I'm sure đó. No. Maternal. Liên quan tới mẹ, hay còn gọi là bên ngoại á. Maternal. Maternal. Bên ngoại. So basically we have bà ngoại, how you say it? Maternal grandmother là bà ngoại. So ông ngoại of course is maternal grandfather.
Maternal grandfather. Ông ngoại. So how do you say the people from my father's side, những người từ cái bên mà bên ba, bên của cha, đó là bên nội. Nó có một cái từ liên quan chữ father, đó chính là paternal. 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 Thuộc về bên nội hay là bên cha. Father. Paternal. So basically, how do you say ông nội? Maternal grandfather. Very good. Bà nội. Maternal grandmother. How do you say một cái người chú bác mà đến từ bên một cái người mà đến từ chú bác mà đến từ bên mẹ, bên ngoại, nên gọi là cậu không ta? Uncle. Yeah, it's uncle. Yes, it's uncle. But how you define if that uncle is from your mom's side or you're from your dad's side? Maternal cousin. Yes. No, not cousin. Cousin mean the people who are at the same level in the family tree as you. Những người cùng một cái mức độ ở trong cùng một cái level ở trong cái cây gia đình phá hệ với mình, đó là cousin. Anh em họ là cousin nha. So paternal or maternal uncle. Đó là chú hay bác gì bên nội và bên ngoại. Paternal or maternal uncles. Maternal uncles. Okay, good. So Nghiêm, how will you describe your father and mother? Try to describe Rand đi. Try to describe them. Yes. Để suy nghĩ. You need time to think. Okay, sure. I'll give you 2 minutes to think about all those people, okay? Cho các bạn 2 phút để suy nghĩ tất cả những người này. And then I'll ask randomly. Thầy sẽ hỏi một cách ngẫu nhiên. I'll ask randomly. Thầy, describe là tả bên ngoài. Describe. Đọc từ từ thôi. Describe là nghĩa là mình tả bên ngoài. Yeah, describe. You can talk about how they are, họ như thế nào, and how they look like. Okay. Họ nhìn như thế nào, hoặc là họ có cái gì, or basically how are they, họ là những người như thế nào. Okay, you have 2 minutes now, cho các bạn 2 phút. Okay, Phúc, you can be the first one to describe. So, can you describe your father or mother? I describe my father. Yes, how about him? How about them? My father is very cool, friendly, and technical. Okay, try to pronounce correctly. Try to speak slowly. Đọc từ từ thôi. Chú ý phát âm các bạn. Okay, my father is very... My father is cool, friendly, and technical. And fit. The adjective is fit. Tính từ nó là fit mới đúng nha. Continue. Yes. When I was a child. When I was a child. When I was a child. Child. Okay, child. My father always hung out with me, and then we went to sea. Okay, to hang out with someone means to spend time doing fun things with someone. Dành thời gian làm những điều rất là vui vẻ, rất là vui và rất là vui nhộn, làm dành thời gian với người khác. To hang out with someone, chứ không phải là to play with someone nha các bạn. So basically,
to play with someone, tức là chơi trò chơi với ai đó. Cái này là một cái lỗi sai rất là hay gặp luôn á. This is a very common mistake. Chơi trò chơi với ai đó. To play with someone means you play a game, like to play Sudoku, to play basketball, to play football, to play any game with them. But what you want to say when you want to say I want to spend time with them, you say to hang out. Mới đúng nha. To hang out mới đúng á. Okay, very good. Now, so Phúc, what else? And I provide my father Provide proud. what? Provide what? Cung cấp gì cũng được chứ. Ý là tự hào đó đấy. I feel proud of my Proud. father. Okay. Okay, Ian, can you describe your brother or sisters? You ask me, right? Yes, Miss Ian, please. Can you describe your brothers or sisters? Yes, I have one younger brother, and he always raised to ages from the youth. Say again, I can't hear you very well. Em phát âm kỳ quá. Your pronunciation is weird. Try again. Yes. I have one younger brother. I have one younger brother. Yeah. He's raised to ages from the university. Okay, move near to the microphone, please. Gần với lại cái mic nào, come on. Move near to the microphone. Can you hear me well? Yes. One Okay. trick I can do is basically put a pencil under your laptop. Để cái bút chì bên dưới cái laptop. Tại vì đôi khi cái microphone nằm bên dưới laptop ấy. Em để như vậy nó sẽ dễ dàng cái âm của em nó vào cái microphone hơn. So put your pencil under your laptop. It's because sometimes the microphone is down there. So if you do that, your voice can go to the microphone easier. Now, so Miss Ian, Yes, can you describe your brother or sisters again? I have one younger brother. Okay. He was raised to ages from university. He graduated. He graduated from. He's graduated from the university last year, Okay. and even he's my younger brother, but he always tries to take care of me. Oh, always try to take care of you. That's really nice. To Yes, take care and, of someone. And he can confidence on own work. Không phải ôn, không có ôn, không có ôn gì hết. Kéo dài. He's confident of His confidence on right? Nó chỉ là chữ on kéo dài thôi. It's just like long sound. On work he wants to do. Okay, and all the work he wants to do. How about your mother? How about your mother, Miss Ian? My mother is so different with my young brother. She kind of loving and caring what He's kind other of loving and people caring the other people. she's quite kind of loving and caring for the other people. Sometimes we will be overthinking a lot about what other guys think about her. So we will be little sad. Ian, please move near to the microphone, please. Yeah. Okay, I Okay. can't hear you. Okay, repeat that. Can you repeat that? Đọc lại đi. Please. Caring other people. So sometimes it will make her overthinking about what Make other her overthink.
To make someone plus verb. To make someone overthink about something. So To make sometimes, to make my mom overthinking about what no. other. Sometimes she overthinks about. Sometimes she overthink about what other people think about her. Okay. Yes. Well, me too. Sometimes I'm the same. Okay, how about you, Vân Yếm? Can you describe your grandfather or your grandmother? Em mới có ông. Now, try to speak English. Em How about mới your có- aunts? How about your aunts and Ờ. uncle? Okay, can you describe your aunts and uncle? Ba đi thầy thì mới có ba. No. Try to describe. My father. Okay, fine. What's about your father? Yeah. My father is 15. My father is 50 years old. 50 years old. 50 years old. Mhm. Yeah, he's a worker in my town. Okay. And for me, he always loved me, and he's Care a for me. man breadwinner. He's a breadwinner. Breadwinner. It's a expression that say someone who earns the money the most to support the family. Someone who earns the most money to support the family. Cái người kiếm tiền nhiều nhất, trụ cột. Yeah. Trụ cột gia đình. So the breadwinner of the family. Very good. Very good expression actually. Một cái biểu đạt khá tốt đấy. And Okay. yeah, I always love my father. Because of his money? Yes. Is it because of his money? Yeah. You said that he's a breadwinner of the family, and then you said, I love my father so much. I was like, is it because of his money? Như đó thôi. Thì em vừa mới nói là ba tôi là breadwinner, người trụ cột gia đình, xong rồi tôi xong rồi kiếm được nhiều tiền chẳng hạn, xong rồi cái em rất yêu ba. Thì mình mới đùa là ủa, thì em yêu cái gì của ba? Thì ba I'm đem just joking. tiền về. Yeah. Just because he brings a lot of money back home, is that why you love him? Không, tình thương như đó thầy. Oh, it's because of love, of course. A lot of love. Yeah. A lot of love. Yeah. Alright, so let's go to audio file 1.2. Okay, class, we need to move on. Chúng ta cần phải move on, cần phải tiếp tục làm. Now, listen to three people talking about their family. Their family. Their. Tại vì y ngắn R nè. Remember? Yeah. I-R. Their. Yeah. Y ngắn L nữa. I-L is aisle. Like files. Files. Okay. Listen to three people talking about their families. Bây giờ nghe ba người nói về những gia đình của họ đi. Then answer the following questions. Sau đó trả lời những câu hỏi sau đây. Speaker A, B and C. Who are they talking about? Họ đang nói về ai vậy? How old? Old. Tại vì sao? O-L-D. Old. Chứ phải là old. Không có old ít gì á. Bây giờ các bạn quên cái thói quen đọc là old đi. It's not old, it's old. How old is this person they are talking about? Cái người mà họ đang nói về á, thì bao nhiêu tuổi? How old is this person they are talking about? Does this person live together with a family? Yes or no? Cái người này liệu có sống cùng với gia đình không? Có hay không các bạn điền vô. And then you need to listen again
1.3. Listen again and choose the speaker who, các bạn phải nghe lại sau một lần nữa và chọn cái người speaker mà làm sao. One had a fight recently and left the family or the family home. To have a fight, có một cuộc tranh cãi lớn, cãi lộn á, hoặc là to have a fight là giống như kiểu mà đánh nhau á. Who had a fight recently and left the family home. The family home, nhà của gia đình. Người nào mà đã cãi nhau rất là có một cái buổi cãi nhau gần đây, bị cãi nhau với gia đình gần đây và đã rời khỏi cái ngôi nhà đó, không ở chung. So it means left the family home and they don't stay, they don't live together with the family anymore. Không ở chung nữa. Not anymore. So they don't live together anymore. Number 2, who had a really y kéo dài nè. Really chứ không là really, không có really vậy đó, nó là really. Really. Who had a really good kéo dài, kéo dài, good, good. Who had a really good relationship with his or her family. Người nào có một mối quan hệ rất là tốt, khá là tốt với gia đình anh chị ta. To have a good relationship with ai đó, someone. Có một mối quan hệ tốt với ai đó. Number 3, who wants to leave the home soon. Người nào mong muốn rời nhà sớm thôi. It means like they don't want to live together anymore. Không muốn sống cùng nhau nữa. So if someone wants to leave the home soon, he or she doesn't want to live together with his or her family anymore. Đâu muốn sống cùng nhau đâu. Muốn rời nhà tức là không muốn sống cùng nhau. If someone wants to leave the home soon, he or she doesn't want to live together with his or her family anymore. Đó, cái bài nghe này không dễ. I mean, this listening fall is not easy. So we will listen to it 3 times, okay? Nghe 3 lần. And the third time, I need you, the class, I need this class to read the audio script. Nghe 3 lần nhé, để trả lời 1.1, 1.2, 1.3. Và lần thứ 3 thì thầy cần các bạn để mà đọc cái audio script. Okay. So of course you can check the audio files from my YouTube. Đương nhiên là cái phần này nó sẽ nằm ở trên YouTube, right? Yes, it's on my YouTube channel. Playlist. Go to playlist. English vocab V1. Nào, nó nằm đây nè. It's here. Alright, but I think it's better if I turn on the file so you can hear it. Mình chắc mở cái file cho mọi người nghe từ máy thầy nghe nó ổn hơn. Alright, let's do this. 1.1, 1.2, 1.3 nha. 1.2, 1.3. Try to do this one, okay? Audio file 1. Okay. First thing, try to listen 90%. Nghe 90% thôi nha. Chuột phải nè, click right click enhancement
play speed setting, and then 90%, and I need to increase the volume so you can hear it. Bắt đầu, start. When someone asks about my mum, I would just say that, well, she's a wonderful person. She grew up in Poland together with her own family, and then she met my dad in a bar one night while he was playing music there. Does it sound like a typical love story? Well, it didn't really have a happy ending since she got divorced to him a few years after I was born, and now she has been living alone in her own home, and now she's almost 70. That's still 2 months left until she reaches that age, and I'm excited to go and celebrate it with her. My dad still plays the guitar and drinks a lot, but I love him nevertheless. Peter, Speaker B. My sister and I have been living in this apartment for ages, and I can say that it's getting a bit too boring here, and I want to have more independence. You know, people at my age just want to move out and live alone. After I graduated from university last year and had my 23rd birthday just a few days afterward, I thought about moving to another city and starting a job somewhere new. But right now I just found a good job nearby, so I have to halt that plan for a while. Daniel, Speaker C. My family has been kind of annoying recently. Well, there's just a lot of drama between family members, and what I mean is that we argue a lot. Just last week, my uncle had a quarrel with my parents about my spending and future plans, and he decided to leave on that very same day. He and his girlfriend are now sharing a flat in Kent, and she's 5 years older than him, so she treats him more or less like a mum would, but at least she doesn't complain about anything he does. She's 34, and I guess by now she has learned how to be more lenient towards other people. Audio file 1. Marta, Speaker A. When someone asks about my mum, I would just say that, well, she's a wonderful person. She grew up in Poland together with her own family, and then she met my dad in a bar one night while he was playing music there. Does it sound like a typical love story? Well, it didn't really have a happy ending since she got divorced to him a few years after I was born, and now she has been living alone in her own home, and now she's almost 70. That's still 2 months left until she reaches that age, and I'm excited to go and celebrate it with her. My dad still plays the guitar and drinks a lot, but I love him nevertheless. Peter, Speaker B. My sister and I have been living in this apartment for ages, and I can say that it's getting a bit too boring here, and I want to have more independence. You know, people at my age just want to move out and live alone. After I graduated from university last year and had my 23rd birthday just a few days afterward, I thought about moving to another city and starting a job somewhere new. But right now I just found a good job nearby, so I have to halt that plan for a while. Daniel, Speaker C. My family has been kind of annoying recently. Well, there's just a lot of drama between family members, and what I mean is that we argue a lot. Just last week, my uncle had a quarrel with my parents about my spending and future plans, and he decided to leave on that very same day. He and his girlfriend are now sharing a flat in Kent, and she's 5 years older than him, so she treats him more or less like a mum would, but at least she doesn't complain about anything he does. She's 34,
and I guess by now she has learned how to be more lenient towards other people. Đấy, nghe được mọi người? Is it easy for you to listen to this file? Class? Not easy. Is it easy or not easy? Not easy. Okay, mà các bạn có làm được hay không? Have you done this one? Have you been able to fill in? Have you been able to complete these exercises? Làm sơ sơ được. Okay, so speaker one, who are they talking about? Mom. It's her mother. Okay, thực sự là mom cũng được, nhưng mà mom là một cái từ không trịnh trọng, cho nên là không nên là sau này nếu mà các bạn học các bạn mà qua luyện đề IELTS á, tránh nha, tại vì nó là cái từ không trịnh trọng. So basically mom is informal, không trịnh trọng. It's an informal word, so it should not be used for IELTS, you know. So mother, it's a more formal word, so you should use my mother, okay? Tránh nha, tránh dùng những từ không trịnh trọng, ví dụ như mom, dad, kid. Tránh. Try to avoid using mom, dad and kid in IELTS, okay? You should use mother, father, child or children, okay? Alright, so speaker A, how old is this person they are talking about? 69. 69 tuổi. So 69 years old. Does this person live together with a family? Yes No. or no? No. No. No, they don't. Không có. Họ không có ở chung. So speaker B, who are they talking about? Sister. Sister. Sister là sao? Esther đọc sao các bạn? Esther, sister, không phải sister. So basically a sister is baby sister, babysitter, người giữ trẻ. Đó, cái từ là sister nè, sister. This is sister, but what you're talking about is sister, người chị em gái. Sister. Sister. Try again. Sister. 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 Lại sai rồi. Sister. Sister. Okay, remember ST, you should not pronounce it very fast, okay? Đừng có đọc cái chữ âm ST nhanh quá nha. Sister. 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 But no, speaker B does not talk about his sister. He talks about himself. Anh nói bản thân mà, ảnh mà. He talks about himself. Ông nói về bản thân nha, ảnh mà, chứ đâu phải là chị em gái đâu. Phần đông cái nội dung đó là nói về ảnh mà. Like most of the content of speaker B talks about himself. So how old is this person they are talking about? Speaker B? 21. Sai luôn. It's wrong also. You will see. It's not 21. Nó là 24 mới đúng. It's 24, but you will see why. Does this person live together with a family? Yes. Yes. True. Yes. Đúng rồi. Yes. Speaker C. Who are they talking about? His uncle. Very good. His uncle. How old is this person they are talking about? 39. No, wrong. 29. Lát hồi các bạn sẽ thấy được tại sao. You will see why it's 29. Is this person living together with a family? No. Are you sure? I hear that he is fine with his family. He had a fight with his family, right? Anh có một cái anh cãi lộn với lại gia đình. Okay, so it's no. So
Who had a fight recently and left the family home? A, B, or C? C. It's not C. It's the uncle of speaker C mới đúng nha. It's the uncle of speaker C. Cái người chú của cái người speaker C mới có mới cãi lộn gần đây và rời gia đình. Cẩn thận nha. It's the uncle of sisters of speaker C. Cái lát hồi các bạn sẽ hiểu tại sao. You will see it later. Now, who had a really good relationship with his or her family? A. A mother Mother. with A. It's her mother. Very good. Speaker, it's speaker A, or you can say mother. Her mother. Very good. It's the mother of speaker A. Very good. Actually, you can write number 1 had a fight recently and left the family home. It's C. You can write that. Có thể viết chữ C đây cũng được. Nhưng mà đúng là cái người chú của người speaker C mới đúng. Okay. Now, who wants to leave the home soon? Speaker B. Speaker B himself. Very good. Chính bản thân cái người speaker B muốn rời nhà sớm thôi. It's speaker B himself. Okay, very good. Now, turn to the back of the book to the recording script. Bây giờ làm ơn là lật cái phần cuối sách đến cái phần recording script, là cái phần mà nó ghi lại cái audio file sẽ nói về cái gì á. Please learn the vocabulary, phrases, phrases and expressions. Làm ơn học những cái từ vựng, những cái cụm và những cái cách biểu đạt. And remember to write them all down and try to mimic the speakers in the audio files. Thì ngắn hay là IELTS files. Bây giờ các bạn làm ơn học cái từ vựng, những cái cụm biểu đạt, cách biểu đạt và nhớ làm sao mà viết chúng ra hết đi. Và ráng làm sao mimic, ráng làm sao bắt chước. To mimic someone, bắt chước ai đó, và ráng sao bắt chước những người speakers ở trong cái đoạn audio file, mấy đoạn audio files đó. Practice makes perfect. Luyện tập thì mới làm ra được sự hoàn hảo. So practice makes perfect. Có luyện tập thì mới giỏi được, hoặc là luyện tập mới tạo ra sự hoàn hảo. Practice makes perfect. It means you have to practice a lot to become good in something. Mới trở nên tốt ở một cái gì đó. So the more you practice, the better your English will become. The better or better, có thể đọc giọng Mỹ là better, nhưng mà thường tốt hơn hết là better. Tại vì sao? IELTS là của giọng Anh nha. So basically IELTS is British. So it's better to pronounce it in a British way. The more you practice, the better your English will become. Cho nên là sao? Các bạn, the more you practice, các bạn càng luyện tập nhiều hơn bao nhiêu thì cái tiếng Anh các bạn sẽ trở nên tốt hơn bấy nhiêu. Now, let's move to the end of the book. That's pages, I think, 200. I think so. Now it's 180. Now it's 190. 184. There you go. Okay, let's read now, class. Bây giờ tập đọc nè. Martha
Nghi mình đọc đi. When someone asks about my mom. When someone asks about my mom, I would just say that. Well, she's a wonderful, wonderful person. She's a wonderful person. She grew up. Grown. She grew up in Poland. She grew up in Poland. Together. Poland. No, not Pau. Poland. Chứ phải là ao. Not ao. It's Poland. She grew up in Poland together with her own family. She grew up in Poland together with her own family. Own. To own something. It means to possess something. Sở hữu cái gì đó. To own. To own. But to owe. To owe someone something means nợ ai đó cái gì đó. Remember, own and owe are different. Hai từ hoàn toàn khác nhau về nghĩa. The two words are completely different in meanings. So, where's that? She grew up. Okay, she met. Okay, where's that? Đến đâu ta? She met my dad. She met my dad in a bar one night while he was playing music there. She met my dad in a bar one night while he was playing music there. Music. Âm ca cuối. Music there. Does it sound like a typical love story? Typical là sao nhỉ? Typical, tức là typical. This is a noun that pronounced like type. Là chủng loại. Cái loại, chủng loại. But this word is pronounced like typical. Typical. I'm schwa đó. Schwa sound. Typical. Điển hình. Typical. Does it sound like a typical love story? Does it sound like a typical last sound. Does it sound like a typical love story? Does it sound like a typical love story? Phúc bật mic nè. Your microphone, I need to hear your voice, Phúc. I need to hear you practicing as well. Cần phải nghe Phúc luyện tập nữa. Well, it didn't really have a happy ending. Well, it didn't really have a happy ending. Since she got divorced to him a few years after. She got divorced to him a few years after. She got divorced to him a few years after I was born. A few years after I was born. Born. Nuốt vô xong. Swallow. Born. After I was born. After I was born. Okay. Bear, born. Bear, born.
After I was born. Born. After I was born. And now she has been living alone. Alone. And now she has Been living alone. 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 Không có ôn lại ôn rồi. Alone. Alone. O-N đó. O-N. Alone. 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 No. O-N. Oh, alone. Alone. Nó không phải là Alone. O-N. Nó không phải là O-N. Nó là O. Nó là O-N. Alone. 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 No. Alone. Alone. O-N. Alone. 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 O-N. Alone. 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 Ok, mấy cái từ khó bạn phải luyện tập thêm ở nhà nha. You need to practice more these difficult words, okay? Alone. Alone. In her own home. In her own home. And now she's almost 70. And now she's almost 70. Almost. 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 Không phải là on đâu. A-L is all. A-L is all. Almost. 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 It's almost. It's almost. Almost 70. Almost. 70. That's still 2 months. That's still 2 months left. Left. 2 months left until she reaches that age. Left. Until she reaches She that age. reaches. Y kéo dài nè. Y. She reaches that age. Age. And there's that age. Z. Age. And I am excited to go and celebrate it with her. I am excited to go and celebrate it with her. Nói âm. It's like you can link the sound. Celebrate it. Celebrate it with her. Celebrate it with her. Celebrate To with celebrate. Ăn mừng. To celebrate. Ăn bào nha. To celebrate it with her. To celebrate it with her. Celebrate it with her. My dad still plays the guitar. Guitar. And drinks a lot. Plays guitar and drink. Không phải là a guitar, lot. nó là guitar. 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 It's just pronounced like guitar. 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 The guitar. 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 And drinks a lot. And drinks a lot. And brings a lot. But I love him nevertheless. I love him. Nevertheless. Nevertheless. Never tell us. Never tell us, it means however. Never tell us. Never Dù tell us. gì đi nữa. Dù gì đi nữa thì tôi cũng yêu ông. I love him nevertheless. Okay. Ian, please, can you repeat? When someone asks about my mom, đọc lại đoạn đó đi. Can you read that again?
When someone asks about my mom. When someone asks about my mom, I would just say that, well, she's a wonderful. She. SH. She's a wonderful person. She is a wonderful person. Lại phun rồi các bạn. Phẩu. She's a wonderful person. She's Các real. chữ có phẩu ở cuối đều đọc là phẩu. Phẩu. Oh, you phẩu. Wonderful person. She's a wonderful person. She grew up in Poland together. In Poland together With her with her own family. family. And then She met my dad in a bar one night. she met my dad in a past one night. B và P khác nhau nhé. B and P are different. Met my dad in a bar one night. Met my dad in a bar one night. While he was playing music there. He was playing music there. Music. Âm ca cuối. Ca. Music there. Music there. Does it sound like a typical love story? That sounds like a typical love story. Well, it didn't really have It didn't really have a happy ending. It didn't really Khác really nha. Really. It's really. Không phải là real đâu, không có real yêu gì nha. Really. Y kéo dài. It didn't really have a happy ending since they got divorced. To him a few years after I was born. And now she has been living alone in her own home, and now she's divorced to someone. After a few years after I was born. Can you read that again? Now she has been living alone. Alone. In her own home. And now she's almost 70. That's still 2 months left until she reaches that age. That's still 2 months left until she reaches that age. Until she reaches that age. She reaches that age. She reaches that age. And I'm excited to go and celebrate it with her. And I'm excited to go and celebrate it. Celebrate it with her. Celebrate it with her. My dad still plays the guitar. My dad still plays the guitar and drinks a lot. But I love him, never tell us. And I love him, never tell us. Okay, very good. Nào bây giờ, when someone asks about my mom, khi ai đó hỏi về to ask about someone. Hỏi về to ask about someone. Hỏi về ai đó. Khi ai đó hỏi về má tôi, mẹ tôi, I would just say that tôi sẽ nói rằng, well, thì
She's a wonderful person. Bà ta là một người rất là tuyệt vời. A wonderful. Wonderful. It's a wonderful. Tuyệt vời. She's a wonderful person. She grew up in Poland. Bà lớn lên ở nước Poland là Ba Lan á. Nước Ba Lan là cái cạnh nước Nga bây giờ đó. She grew up in Poland. Poland is next to Russia right now. Russia and Germany. Cạnh Đức và cạnh Ba Lan đó, cạnh Đức và cạnh Nga đó. She grew up in Poland together with my own family. Lại own nữa rồi, lại own là chết rồi. Own là chết nha. Own là chắc chắn chết á. Own is very bad. It's own. With her own family. Cô ta sinh ra và lớn lên ở Poland, ở Ba Lan cùng với lại gia đình của của bà. And then she met my dad, và mẹ gặp ba tôi ở một cái bar một đêm nào đó, trong khi ông đã chơi nhạc ở đó while he was playing music there. Does it sound like a typical love story? Nó nghe có vẻ giống như một cái câu chuyện tình yêu điển hình không? Liệu nó nghe có giống một cái typical love story, một cái câu chuyện tình yêu điển hình không? Well, it didn't really have a happy ending. Well, thì nó đã không có thực sự có một cái happy ending, một cái kết có hậu. A happy ending. Một cái kết có hậu. Since she got divorced to him. She got divorced to him. Quá khứ. Past tense. Cô ta ly hôn với ông ta. She got divorced to him a few years after. Một vài năm sau đó. A few years after I was born. Một vài năm sau khi tôi được sinh ra. And now she has been living alone in her own home. Alone. Alone. She has been living alone in her own. Alone in her own home. Và bây giờ bà đã và đang sống một mình ở cái nhà riêng của bà. And now she's almost 70. Và giờ bà gần như 70 tuổi rồi. Gần như thôi. She's almost 70. It means she's not 70 yet. Vẫn chưa được 70 nha. That's still 2 months left until she reaches that age. Nó vẫn còn là 2 tháng. Vẫn còn 2 tháng còn lại cho đến khi bà đạt được cái lứa tuổi đó. To reach that age. Y kéo dài nè. Reach that. Cái chữ thờ, cái chữ đờ mà để cái lưỡi đằng sau răng cửa. That. Reach that age. Reach that age. To reach that age. Đạt được tuổi. Đạt được lứa tuổi đó. Đạt được độ tuổi đó. Vẫn còn 2 tháng cho đến khi bà đạt được lứa tuổi, độ tuổi đó, tức là bà bây giờ bao nhiêu? So 69. So she's still 2 months until she reaches 70. So it means right now she is 69. And I'm excited to go and celebrate it with her. Và tôi rất là excited, tôi rất là hứng lên, tôi rất là vui, tôi rất là nhộn. Excited. So basically we have 2 types of adjectives. Passive and active. Chúng ta có 2 dạng tính từ ở đây, đó là tính từ mà passive là thụ động, tính từ bị động. Active adjective, tính từ chủ động. So basically tính từ bị động thường có đuôi ed thì nói về cảm giác hoặc
trạng thái của cái gì đó hoặc ai đó. So basically, passive adjective usually have the ending ed, talks about the feelings or the status of something or someone. Tính từ chủ động active adjectives thường có đuôi ing, often ends with ing, talks about bản chất, the nature of something. Bản chất cái gì đó, bản chất của sự vật, sự việc hoặc con người. So basically, active adjectives usually ends with ed. Oh, you want a break time now? No, just okay. After I'm done with this one, okay? Sau cái này nha. Okay. Active adjectives usually end with ed, ing, talks about the nature of something, of a person, a thing, or anything. So we have here, I am excited to go. I am excited. That is so exciting to watch. Đó, bạn có ví dụ đi. Tôi mừng quá, tôi vui quá. I'm excited. It means it describes your status now. You are feeling excited. Nó nói về cái cảm giác tôi bây giờ, tôi đang excited. That is so exciting to watch. Ê, cái kia nghe hay quá. Coi hay quá đi trời ơi. Exciting. That is so exciting to watch. It describes the nature of something you want to watch. Nó miêu tả cái bản chất cái mình muốn coi, đó là nó exciting. So the same thing happens with một cái tương tự sẽ diễn ra với những cái từ ví dụ như là interesting, interested, exciting, excited, annoying, annoyed, tired and tiring and tired. Đó, các bạn hiểu cái logic đó chưa? You understand the logic here? Đó, nó sẽ áp dụng rất nhiều tính từ có cái vụ mà chủ động bị động này. So a lot of adjectives will have this kind of patterns, active or passive. Now, okay, we should take a break now, but after that I'm done with this one, okay? My dad, okay, okay, I'm excited to go and celebrate it with her. Tôi rất là vui để mà đi và ăn mừng nó với lại bà, tức là ăn mừng sinh nhật 70 á. So she's very excited to go and celebrate her mother's 70th birthday. Her mother's 70th birthday. Nó có s tại vì sao? 70th nghe nó kỳ lắm. Thêm vần e vô, vần vô nó nghe thuận miệng hơn. Cho nên là 70th. 70th because 70th doesn't sound nice. So we add an so 70th. It sounds better, you know. My dad still plays the guitar and drinks a lot. Drinks here mean drinks alcohol. To drink mean to drink alcohol. Uống thứ. Mà ba tôi vẫn chơi guitar và uống rất là nhiều. But I love him nevertheless. Nhưng mà dù gì đi nữa tôi vẫn thương ông. Alright, let's take a break now. Okay, perfect. We should continue now. Alright, let's go to Peter. Or Peter. You know, Peter is the Serbian version of Peter. Cái phiên bản của tiếng Serbia, của cái tên của xứ Serbia của cái người tên là Peter, là Petar. So speaker B. Okay. Phúc, can you read it? My sister and I have been living in this apartment for ages. Phúc, please. My sister and I
Okay. Okay. No, mạng lại bị vấn đề rồi. Okay, we have internet problem now. Sorry, Phúc, you have internet problem now. No. Phúc, no. Okay, Nghiêm, can you? My sister and I have been living in this apartment for ages. My sister and I have been living in this apartment for ages, and I can say that It's getting a bit too boring here. It's getting a bit boring here. And I want to have more independence, you know? And I want to hear more independence, you know? People at my age just want to have to move out and live alone. Just want to move out and live alone. Alone. Okay. After I graduated from university last year and had my 23rd là số ký tự nha. This is 23rd. 23rd birthday. Just a few days afterward. Just a few days afterward. I thought about moving to another city. I thought about moving to another city and starting a job somewhere new. But right now, I just GHT, I just found a good job nearby. So I have to halt. Halt the plan for a while. Halt. So basically, okay, where's that? Independence. Okay. So we have the word dependence. Sự phụ thuộc. So of course, independence, sự độc lập, không phụ thuộc. Okay, move out. So basically, to move out means dọn ra ngoài sống. And you also have to move in. Move in means dọn vào một nơi nào đó để ở. Dọn vào để ở một nơi nào đó. Dọn vào một nơi đó để ở. To move in. And so live alone. To live alone. To live alone. Alone. Sống một mình. To live alone. Okay, graduate âm đầu nha. Graduate, tốt nghiệp. Graduate. To graduate from a school, tốt nghiệp từ một cái trường nào đó. To graduate from a school. Okay, university nha ông bà. University. Afterward.
Okay, moving to another city. To move to a place. Di chuyển tới một nơi nào đó để sống. To move in là dọn vào nha, còn move to a place là dọn tới nơi nào đó. So basically move in means like you start to move all of your belongings and you start to live there. That is move in. But move to a place means that you move to a town, a city or an area. Move to là dọn đến một cái khu vực nào đó để sống. Ví dụ dọn đến một move to Sài Gòn, move to Vũng Tàu, move to Hanoi, move to quận 3, quận 7, move to District 3, move to District 3, move to District 7, for example. Okay, starting a job somewhere new. To start a job, bắt đầu một công việc. Bắt đầu một công việc ở nơi nào đó mới. Found a good job nè. To find a good job, tìm được một công việc tốt. So I have to hold that plan. Hold. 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 O, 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 O với O. Hold. To hold something means to stop something. Ngưng lại. Ngưng lại cái gì đó. To hold something means to stop something. Okay, hold that plan. Phải ngưng cái kế hoạch đó lại. To hold that plan. Ngưng kế hoạch đó lại. For a while. Okay, now my sister and I have been living in this apartment for ages. Cái chữ for ages này nghĩa là gì? Cho hàng thập kỷ. Một cách nói phóng đại. So basically, for ages means like you live for like a long time, a very long time. Sống một thời gian rất là lâu dài rồi. Một cách nói phóng đại thôi, hàng thập kỷ. My sister and I have been living in this apartment for ages. Chị hoặc là em gái tôi đã và đang sống ở cái căn hộ này hàng thập kỷ rồi, tức là sống đây lâu lắm rồi. So it means they have been living in this apartment for like a long time. Và tôi có thể nói rằng, I can say that it's getting a bit too boring here. Và nó đang có vẻ như hơi bị quá nhàm chán ở đây. Các bạn để ý là nó dùng tính từ chủ động boring. Nó thể hiện cái bản chất sự vật sự việc nó nhàm chán. So see, they use boring as an active adjective here to describe like the nature of the problem, the nature of something that is boring. Bản chất sự vật sự việc là nó chán. And I want to have more independence, you know. Và tôi muốn có thêm cái sự mà độc lập. Anh biết đó, anh chị biết đó. People at my age, những người ở cái lứa tuổi của tôi, just want to move out and live alone. Move out. Nói âm đó, link the sound, you know. Move out and live alone. Người ở lứa tuổi của tôi chỉ muốn là dọn ra ngoài và sống một mình thôi. After I graduated. After I graduated. Tid, không phải tịch nha, không phải ịch nha, nó là id nha. So it's ed, id, not ec, ic. Graduated from university. Sau khi tôi tốt nghiệp từ đại học năm ngoái last year, and had my 23rd birthday just a few days afterward. Và có cái ngày sinh nhật, có cái sinh nhật 23 tuổi của tôi chỉ một vài ngày sau đó. Afterward mean after. I thought about moving to another city. Tôi đã nghĩ về cái chuyện chuyển đến một thành phố khác. And starting a job somewhere new. Và bắt đầu một công việc nơi nào đó mới mẻ. But right now I just found a good job nearby. Nhưng mà ngay bây giờ tôi chỉ vừa mới
kiếm được một công việc tốt ở gần đây, nearby, gần đây. So I have to hold that plan for a while. Cho nên tôi phải ngưng cái kế hoạch đó là một thời gian. Okay, Daniel, speaker C. In please. My family has been kind of annoying recently. Can you? My family has been kind of annoying recently. Recently. Well, like, you know, there's just a lot of drama between family members. And what I mean is that we argue a lot. Argue. Nhớ không nào? Argue. We argue. We argue a lot. To argue a lot. We argue a lot. Tranh cãi. Argue. We argue a lot. We argue a lot. Just last week, my uncle had a quarrel. My uncle had a quarrel with my parents. Has a quarrel with someone. Quarrel with my parents about my spending and future plans. And you know, spending and future plans. Future plans. And you know, he decided to leave on that very same day. He decided to leave on that very same day. He and his girlfriend are now sharing a flat in Kent. And she's 5 years older than him. So she treats him more or less like a mom would. So she treats him more or less like a mom would. But at least, y kéo dài, at least. But at least. S at least. But at least. She doesn't complain about anything he does. She doesn't complain about anything he does. She doesn't complain about anything he does. She's 34. She's 34. And I guess by now she has learned how to be more lenient towards other people. She has learned how to be more lenient. Lenient towards other people. Towards other people. Okay, very good. Rồi, okay, Nghiêm đọc lại đó đi. Nghiêm, can you repeat that? Can you repeat that? Well, my family has been kind of annoying recently. My family has been kind of annoying recently. Recently. No, recent. Âm tê đâu, thiếu âm tê. Recently. Well, there's just a lot of drama between family members. Between family members. Between family members and between. Thờ tức là chờ. It's tough. Between
family members. Between family members, and what I mean is that we We argue a lot. argue a lot. Just last week. Last week, y kéo dài, last week. Last week, my uncle had Had a quarrel with my parents a quarrel with my parents about my about spending and future plans. about my spending and future About. plans. Chú ý âm cuối đi Nguyên ơi. Chú ý âm cuối đi Nguyên ơi. Last sound. Careful. Yeah. About my spending and My future spending plans. and future plans. And you know, And you know, he decided to leave. he decided to leave Y kéo dài. Leave on that very same day. on that very same day. He and his girlfriend are now sharing a flat in Kent. He and his girlfriend are now sharing a Are now sharing a flat in Kent. sharing a flat in Kent. And she's 5 5 years older than him. She's 5 years older than him, so She treats him more or less like a mom would. she treats him more or less like a mom would. Can you read that again? She treats, y kéo dài. She treats She treats him more or less like a mom would. She treats him more or less like a man would. Thiếu âm cuối hoài vậy. Would. Why the ending sounds is just keep missing. Why she treats him more or less. She treats him more or less like a mom would. She treats him more or less like a man would. Mom Mom like would. a mom would. But at least she But at doesn't least complain. She doesn't complain about Anything he does. anything he does. Okay, she's 34, and I guess by now She's 34, and I guess by now she has learned how to be how to be more more lenient towards other people. lenient towards other people. Other people. People. Okay, right, very good. Now, Daniel. My family has been kind of annoying recently. Gia đình tôi đã là kiểu như kind of là kiểu như giống như là kind of annoying, kiểu như là phiền lắm, mệt mỏi phiền lắm gần đây. Well, like giống như là ý là you know có rất là nhiều cái drama, rất là nhiều cái phiền toái, mệt mỏi giữa những thành viên gia đình. Và cái mà ý tôi là rằng what I mean is that so basically family members, những thành viên trong nhà, trong gia đình. So we have what I mean is ý tôi là cái mà tôi mean á, cái mà tôi ý của tôi là gì? What I mean is what I mean is ý tôi là we argue chứ phải argue nha, âm một mới đúng nha, first syllable, okay? We argue a lot. Chúng tôi tranh luận chúng tôi không tranh luận mà argue là cãi nhau á, nặng lắm. Argue is like really not good. We argue a lot. Chúng tôi cãi nhau rất nhiều. Just last week my uncle had a quarrel with my parents. Chỉ mới tuần rồi thôi, chú tôi có một cái cơn cãi cọ với lại cha mẹ tôi về cái chuyện chi tiêu của tôi. About my spending. It means how much money I spend. And future plans, và những kế hoạch tương lai nữa. And you know, và anh biết không, he decided to
leave on that very same day. Chú quyết định là rời đi trong cùng cái ngày đó luôn. So it's the uncle, speaker C, that left. Cho nên chính là cái người chú, người speaker C mới là cái người rời đi ấy. He and his girlfriend are now sharing a flat in Kent. Chú và bạn gái của chú bây giờ đang chia sẻ một cái căn hộ ở Kent, ở bên nước Anh. Kent is a place in England. To share a flat with someone. Chia sẻ cùng một căn hộ với ai đó, tức là ở chung với ai đó. To share a flat with someone. To share a flat with someone, or to share an apartment with someone. And she's 5 years older than him. Và cổ thì là lớn hơn, cái cô này cô lớn hơn cậu 5 tuổi lận. 5 years older than him. So she treats him more or less like a mom would. To treat, y kéo dài. Treat. To treat someone. Đối xử với ai đó. To treat someone. Ta đối xử với với cậu tôi more or less like a mom would. Không ít thì nhiều. More or less. Không ít thì nhiều, như là một người mẹ vậy đó, giống như là bà má vậy đó. But at least she doesn't complain about anything he does. Nhưng mà ít nhất là cô này cô không có complain, không có phàn nàn về bất kỳ thứ gì mà cậu làm, hoặc cậu chú là làm. To complain about something. To complain about something. Phàn nàn về cái gì đó. So the noun form is complaint. Lời phàn nàn. Complaint. Danh từ complaint. Lời phàn nàn. She's 34. Cô này 34 tuổi rồi. And I guess by now, và tôi đoán là cho đến thời điểm hiện nay, she has learned how to be more lenient. To be lenient. To be more lenient. Lenient. Towards people. To be lenient towards people. Bao dung với người khác. Tức là sao? Đừng có khó tánh quá người ta. So be lenient towards other people. It means that you are not too strict, too harsh, too strict on the other people. Và cho tôi đoán là cho đến hiện nay cô ta đã học được cái cách để mà bao dung hơn với những người khác. Alright, let's go back to whatever we have to do now. So, how old? So basically, B, you understand why it's 24, right? Speaker B, các bạn hiểu tại sao này 24 tuổi không? Himself. They talk about himself, right? And speaker C is his uncle, and his girlfriend is 5 years older than him, and she's 34 now. So of course he is 29. Cái bà mà ở với lại cậu này á, bà 34 tuổi, mà trong bà ghi là bà hơn chú 5 tuổi thì không, thì đương nhiên là chú tôi phải 29 rồi, đúng không các bạn? Okay. Now, so what else? Okay, let's go to 1.5. Đọc tiếp nè. There are certain differences. Có một số cái sự khác biệt nhất định. There are 1.5. There are certain
Differences. Difference. Có một số sự khác biệt nhất định. When a verb is used with different preposition. Preposition. Đọc là prep nha. Preposition. Chứ không phải là preposition đâu nha. Không phải là preposition đâu. No. It's preposition. Preposition. Giới từ. Có một số sự khác biệt nhất định khi một cái từ động từ được sử dụng với những giới từ khác nhau. These are called phrasal verb. Những cái đó nó gọi là phrasal verb. Phrasal verb. Phrasal verb nó gọi là verb cộng với lại preposition. Phrasal verb is basically verb plus preposition. Nó gọi là cụm động từ á. Này bao gồm động từ và giới từ. See how they are used. Bây giờ các bạn coi chúng được sử dụng như thế nào nè. Okay, let's read it now. Phúc, can you read now? Hello. Hy vọng mạng Phúc ổn hơn rồi. I hope that your net is better now. Grow and grow up. Grow and grow up. Grow can be used with Used. Can be used with trees, plants and crops. Crops. The farmers grow sunflowers in this field. In this fields. This field. With many things. My income is growing quite quickly. The virus grows happily in this lab before being released by a woman. Being released by a woman. Wait, moment. Một phút thôi. Just a moment. Why is it strange? I think I changed this part already. Hình như thay đổi khúc này rồi các bạn. I remember I changed this part already. Interesting. Moment, just a moment, please. Okay, it's the same thing. Sorry, my mistake. Now, the virus grows happily in this lab before being released. E kéo dài. Okay, EA is like EA is almost all the time. It's like released by a woman. Released by a woman. My heart. Kéo dài. My heart. Grew fondly for acoustic music. For acoustic music. Acoustic và acoustic đâu nha. Cái này là acoustic. Acoustic music. For acoustic music. When I went to pubs as a student. When I went to pubs as a student. Okay, cái từ grow và grow up, thank you. Cái từ grow và grow up nó khác nhau cái gì? Cái từ grow trồng hoặc là lớn lên có thể được sử dụng với những cái cây cỏ, những cái cây plants, và crops là cái vụ mùa hoặc là mùa màng. Ví dụ, the farmer grows sunflowers in this field. Những người nông dân trồng cây hoa hướng dương trong cái cánh đồng này. Hoặc từ grow có thể được sử dụng với nhiều thứ khác. All with many things. My income is growing quite quickly. Thu nhập của tôi đang tăng trưởng khá là nhanh. Thu nhập của tôi đang tăng lên khá là nhanh. The virus grows happily in its lab before being released by a woman. Cái con virus, cái con virus, con virus nó lớn lên một cách, nó sinh trưởng một cách rất là vui vẻ hạnh phúc trong cái phòng lab này, phòng thí nghiệm này, trước khi mà bị thả ra, trước khi mà bị phóng thích ra bởi một người phụ nữ. Giống như kiểu mà hồi ở phòng thí nghiệm Vũ Hán đấy. It's like Wuhan lab, you know. My heart. Cái từ này hay sai lắm luôn.
heart. Heart. My heart. Không có hurt gì đó, không có hurt, này là heart. Kéo dài. Not heart. Heart. My heart grew fondly for acoustic music. Heart. Acoustic. Các bạn acoustic nha, no, acoustic. Liên quan tới âm thanh. Acoustic music. Con tim của tôi, trái tim của tôi grew fondly, đã lớn lên một cách rất tự hào, đã giống như là rất là chăm chú, rất là yêu thích nhạc acoustic music khi tôi đến những cái pubs, những cái quán rượu khi còn là sinh viên. Okay, very good. Phúc, can you continue? However, grow up can only be used. Tiếp. Hello, Phúc, please. However, grow up can only be used with person or people or cities. However, grow up can only be used with person, people or city. Lại people rồi. Từng đọc sao? People. Cái từ này mới là pupil nè. Học sinh. Cái từ học sinh á, pupil and people are different. Okay, people or cities. Tiếp em. Okay, Beatrice 7 grew up from being a child of Westland 25 years ago. My children grew up without the best influence of drink and drug. See how grow up as a word used without an object, because it is what? Khoan, em đọc lại cái ví dụ đi. District 7. Can you repeat that? District 7. District 7. District 7 grew up from being a piece of wetland 25 years ago. District 7 grew up from being a piece of wetland. Kéo dài. A piece of wetland. 25 years ago. 25 years ago. 25 years ago. Âm cuối. Last sound. 25 years ago. 25 years ago. My children grew up without the bad influence of drink and drugs. My children grew up without the bad influence of drink and drugs. Âm đầu, những âm đầu. Influence, first syllable. Influence. Like, once again. Influence. No, influence. Cái từ này lúc nào cũng là influence hết nha. Từ động từ đến danh từ đều là influence hết. This word is always like influence, even like it's a verb or a noun. Influence, không phải là influence, sao nào? Influence. Luyện tập thêm từ này. Try to practice this word more. Influence of drink and drug. Ok, tuy nhiên cái từ grow up á, thì nó lại chỉ có thể được sử dụng với con người. Person là số ít nha. Person is singular. People là số nhiều. People is plural. Or cities. Grow up chỉ được sử dụng với person, people hoặc là con người, hoặc là thành phố mà thôi.
2 trường hợp thôi nha các bạn. Just these two cases, okay? District 7 grew up from being a piece of wetland 25 years ago. Quận 7 đã phát triển, grow up, phát triển từ cái chuyện còn là một cái miếng đất ẩm, rất là ẩm ướt 25 năm về trước. My children grew up without the bad influence of drink and drugs. Con của tôi đã lớn lên mà không có cái ảnh hưởng xấu của uống, tức là rượu, cồn, cái thứ, và thuốc, tức là ma túy. Drugs here means like heroin, marijuana, weed, something like that. Drink mean alcohol, wine, beer, something like that. Okay. Tiếp đi Phúc. See how grow up was used without an object. See how grow up was used without an object. Without an object. Without an object. Without an object. Because object. Without an object. Without an object. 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 Ob. Object. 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 Không ơi. Ob. Ob. Object. Opposite. Once again. Object. Object. Okay. Okay, because it is intensity, Grow can have to pay for an apartment somewhere else. Then I can save money to move out next year. Okay. Can you try that again? Đọc lại đi. See how grow up was used. See how grow up. Grow up was used without an object. Was used without an object. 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 Because it is intransitive. Because it is intransitive. Transitive. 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 Intransitive. Transitive mang tính chuyển tiếp. Mang tính chuyển tiếp. Transitive. Transit, you know the word transit, right? Transit. Transit. Transit là bước chuyển tiếp. Transit, bước chuyển tiếp thì là transitive. Mang tính chuyển tiếp. So we have a word intransitive. Không mang tính chuyển tiếp. Intransitive. Intransitive. Oh. Intransitive. Intransitive. Eve. Intransitive. Intransitive. Nó không rõ chữ V đâu. It's not that clear. The V sound not that clear. Intransitive. Transitive. Grow can be used with or without an object. Grow up was used without an object. No. Grow can be used with or without an object. Grow up was used without an object. Because it is intransitive. Because it is intransitive. Grow can have to pay for an apartment somewhere else. Then What? I can. No. Where did you get it from? Em đọc ở đâu vậy? Grow can be used with or without an object. Oh, sorry. Grow can be used with or without an object. Because it is both transitive and intransitive. Because it is both transitive and intransitive. Rồi bây giờ các bạn thấy cái chữ grow up được sử dụng không có object. Because I use my phone, so I. That's why you have to study with your computer. Nhớ nha, học là học với máy vi tính. Chứ sao lại học với điện thoại được, trời đất ơi. You see, you have to study with computer, not a phone.
Ok, bây giờ thấy cái chữ grow up được sử dụng mà không có một cái tân ngữ đứng đằng sau object không các bạn? Có một object đứng đằng sau không? Bởi vì cái chữ grow up này nó mang tính không chuyển tiếp intransitive. Những cái intransitive verb nó sẽ không có object đứng đằng sau. Nè các bạn coi đi. Grew up from being a piece of wetland. Nó không có cái object đứng đằng sau. Grew up without a bad influence. Grew up here. Nó không hề có object đứng đằng sau, không hề có một cái vật thể nào đó đứng đằng sau cả. Okay, Phúc. You wanna out first? Okay, sure, you can watch the video later. Okay. Cái từ grow up có thể sử dụng không có một object đứng đằng sau nha. Bởi vì nó mang tính không chuyển tiếp, nó không cần object, không cần cái vật thể, không cần gì đằng sau nó cả. Cái từ grow có thể là sử dụng với hoặc là không có object cũng được. Bởi vì nó vừa có thể là mang tính chuyển tiếp hoặc vừa có thể không mang tính chuyển tiếp. Ok. Now bây giờ we need to continue. Number 1.6. Can you think of 10 examples each of grow and grow up? You should write them down in your notebook and read them aloud. Cái này làm ở nhà. Các bạn thể nghĩ được 10 cái ví dụ. Mỗi một cái từ này là có 10 ví dụ, tức là 20 ví dụ tổng cộng. So it's 20 examples for grow and grow up in total. Mỗi cái là 10 cái ví dụ cho tới grow và grow up. Cố gắng tự viết ra ví dụ của bản thân nha. Try to make your own example. Do not copy from anywhere else, okay? Ráng đừng có copy được đâu nha. You should write them down in your notebook. Nên viết cho trong tập mấy ví dụ đó and read them aloud. Và đọc chúng lên, to lên, đọc to lên. Okay, let's go to 1.7. Work in pairs and read the following conversation aloud. Out loud with your partners. Các bạn phải làm việc theo nhóm, làm việc theo cái pair, tức là bây giờ còn hai người đứng pair còn gì nữa. So we have only two people now. We have a pair ready. Phải đọc cái đoạn hội thoại sau to lên cùng với người partner của mình. Let me see, there's a lot of things over here, but not that much. We can finish that. Có thể finish được. Let me see. Okay. Yến đọc cái đoạn Martha nha. Please read Martha, Yến. So, tell me about your family, Martha, Yến. Well, I grew up in Warsaw, Poland. We have 3 people in our family, including my mother, my father, and me. When my mom gave birth to me, Gave birth to me. Gave birth to me. Gave birth. Gave birth to me. It was quite difficult for her. It was quite difficult for her, and the doctor said. What? It was quite difficult for her, and the doctor said that. It was quite difficult. It was quite difficult for her. It was quite difficult for her. Difficult. O-L thường đọc là O. So basically, U and L are pronounced like O. U-L. So, O. It was quite difficult for her. The doctor said that she would not be able to have a second child. Y ngắn là I-O. Child. Have a second child. So I'm an only child in the family. So I am an only child in the family. My parents decided to get a divorce. My parents decided to get a divorce. Nó o kéo dài, nó nặng trong họng nữa. It's like long o. Divorce.
divorced due to incompatibility. Incompatibility issues around a few years afterwards. Mom divorced Dad due to his drinking habit. Due to his drinking habit. Due to his drinking habit. Mom divorced Dad due to his drinking habit. Mom divorced Dad due to his drinking habit. It was too difficult for her to raise a child. It was too difficult for her to raise a child and cope with a drug-dependent husband. And cope with a drug-dependent husband. Cope with a drug-dependent husband. Okay, now, well, tôi lớn lên ở Warsaw, thủ đô. Warsaw là thủ đô của Ba Lan các bạn. Warsaw is the capital city of Poland. We have 3 people, chúng tôi có 3 người trong gia đình chúng tôi, bao gồm má tôi nè, ba tôi và tôi. Mẹ tôi, ba tôi và tôi. When my mom gave birth to me. Các bạn hay dùng cái chữ là mẹ sinh ra tôi là born me, born. Nhưng mà sai, nó có born vậy đó. Nó có cái cách nói riêng, nó là gave birth, to give birth to somebody. To give birth to someone hoặc là somebody. Sinh ra ai đó. To give birth to someone, somebody. Remember, it's not born, okay? It's give birth to someone. When my mom gave birth to me, khi mẹ tôi sinh ra tôi, it was quite difficult for her. Nó đã khá là khó khăn đối với lại bà. And the doctor said that, và bác sĩ nói rằng she would not be able to have a second child. Bà sẽ không thể nào có được một đứa bé thứ hai. Tôi sinh đứa thứ hai chứ không nổi đâu. It means that she might not be able to give birth to the second child, you know. Chắc sinh đứa thứ hai không nổi đâu. So I am an only child in my family. Cho nên tôi mới là đứa con một á, con duy nhất trong gia đình. An only child, con một trong gia đình. My parents decided to get a divorce. Ba má tôi quyết định là quyết định là gì? To get a divorce. Cái này là danh từ divorce nha. It's equal to divorce someone. Nó chỉ là hai cái dạng, một cái động từ tính cái động từ, cái danh từ thôi. It's just like two different forms, verb or noun. To get a divorce, to divorce someone. Ba má tôi quyết định là get a divorce, ly dị, do là sự incompatibility. So the word incompatibility come from the word compatible. To be compatible with someone. Hợp tính với ai đó. Compatible. So the noun form is compatibility. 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 Sự tương hợp. And of course, incompatibility means not compatible. Đương nhiên cái từ này nghĩa là không tương hợp rồi. Do sự không tương hợp, những vấn đề sự không tương hợp. Around a few years afterwards, khoảng một vài năm sau đó, Mom divorced Dad. Các bạn nhớ, to divorce someone chứ không phải là divorce to someone nha, không có to nha. There's no preposition, so it's not divorce to Dad. It's just divorce Dad. Okay. Má ly dị bà due to his drinking habit, do cái thói quen uống của ông, tức là thói quen uống rượu của ông á. Drinking habit,
thói quen uống rượu quá nhiều, hay còn gọi là nát rượu á. It was too difficult for her to raise a child. Mọi chuyện nó rất là khó khăn cho bà để mà raise a child. Raise a child, nuôi nấng một đứa bé. And cope with a drug dependent husband. To cope with someone equal to deal with someone, đương đầu với ai đó, để phải đương đầu với một cái ông chồng mà cứ phụ thuộc vào thuốc, ma túy hoặc là thuốc. A drug dependent person, một người bị phụ thuộc vào thuốc, có thể là ma túy hay là thuốc gì đó. So it can be like weeds or other kind of drugs, you know, dependent. Okay, Nghiêm please. Em đọc đoạn Peter. Can you read Peter? Okay. How about you, Peter? I heard that you still live with your family. Vậy còn Peter thì sao? Tôi có nghe nói rằng anh vẫn sống với gia đình nè. Peter? Yes, that's right. I chose chosen. Yeah. Chosen. So I chose to stay with my family because of my new job. It's much easier for me to live with my family than have to pay for an apartment somewhere else. Then I can save. Save money to save. Yeah, save money to move out. To save money to move out next year. If you want to talk about weird birth stories, if you want to talk about weird, weird birth story. Weird birth stories. I was born in the middle of the night. I was born in the middle of the night. In the middle of the night. In a small town in Serbia. My mom gave birth to my sister. My mom gave birth to my sister. On the train to Munich. On the train to Munich. In Germany, you know, ở bên Đức. Which was a really awful experience for her. Which was a really awful experience for her. Yeah. Okay. Now, very good. Yes, that's right. Đúng như vậy, tức là Peter vẫn còn sống với gia đình. I chose to stay with my family. Tôi chọn ở với gia đình của tôi bởi vì cái công việc mới của tôi, because of my new job. It's much easier for me to live with my family. Nó là mọi chuyện sẽ dễ dàng hơn rất nhiều cho tôi để mà sống với gia đình tôi so với lại have to pay for an apartment, để mà phải trả tiền cho một cái căn hộ ở nơi nào đó khác, somewhere else. Then I can save money to move out next year. Sau đó thì tôi có thể save. Tôi có thể tiết kiệm tiền để mà dọn ra vào năm sau. If you want to talk about weird.
là bằng cái strange, kỳ lạ. Nếu các bạn muốn nói về những câu chuyện mà sinh con kỳ lạ đi, weird birth stories. I was born in the middle of the night. Tôi đã được sinh ra ở nửa đêm, ngay nửa đêm luôn, ở một cái thị trấn nhỏ ở Serbia. Serbia là một cái đất nước nằm ở phía đông Âu. Serbia is a country to the east of Europe, you know. My mom gave birth to my sister on the train to Munich. Má tôi gave birth to someone. Má tôi đã sanh ra em tôi hoặc là chị tôi trên cái tàu đến Munich, mà là một cái trải nghiệm rất là kinh khủng đối với cô ta, với bà ta. Awful, kéo dài, awful, kinh dị, rất là kinh khủng, kinh dị đối với bà. Okay, wait a moment. Okay, moment. Ủa cái bạn này là sao ta? Okay, Ian đọc cái Petra đi. Can you read Petra? How about your parents, Petra? My parents are pretty normal. My parents are pretty normal. Pretty normal. A father out a small leather workshop where he makes a small leather workshop where he makes handcrafted things to sell. A small leather workshop where he makes handcrafted things to sell. Handcrafted things to sell, like wallets. Like wallets. Wallet. Mother, on the other hand, works as a nurse. On the other hand, works as a nurse in the local clinic. Works as a nurse in the local clinic. I guess after that incident, she finally realized. She's finally Y kéo dài đi. So just E. Okay, realized her true calling. What about you, Daniel? What about you, Daniel? Okay. My parents are pretty normal. Cái chữ pretty có nghĩa là đẹp đẽ, xinh xắn. Có thể dùng để mà miêu tả con người được. So you can use pretty to describe someone who is beautiful. Pretty. Xinh quá. Cute mean pretty, you know. Cute quá. Pretty quá. Nhưng mà pretty cộng tính từ nó lại mang nghĩa là khá là cái gì đó. But pretty combined with an adjective, it means that they are quite something. Like pretty normal means quite normal. So pretty normal equal to quite normal, khá là bình thường thôi. Ba má tôi cũng khá là thường thôi. Ba sở hữu một cái leather workshop. Cái chữ workshop tiếng Việt không có cái từ nào. Ba tôi sở hữu một cái workshop làm gia thuộc nhỏ, nơi mà ông đã tạo ra những cái thứ mà làm bằng tay để mà bán. Ví dụ như là ví da chẳng hạn. Wallets. Mẹ thì on the other hand, mặt khác thì sao? Works as a nurse, làm việc như một cái người y tá in a local clinic, ở một cái trạm xá hay là trạm y tế địa phương. I guess after that incident, tôi nghĩ sau cái câu chuyện, có cái chuyện xảy ra đó. Incident, chuyện xảy ra, qua cái chuyện xảy ra đó. She finally realized. To realize.
nhận ra cái gì đó, to realize something. To realize something or someone. Nhận ra cái gì đó hoặc ai đó. Tôi nghĩ, tôi đoán là sau khi cái chuyện đó, bà thì cuối cùng cũng nhận ra được her true calling, nhận ra được cái sự thôi thúc, cái ý nghĩa cuộc đời của mình, her true calling. True calling, ý nghĩa cuộc đời, sự thôi thúc của cuộc đời, cần phải làm gì. What about you, Daniel? Nghiêm. Well, I'm the third. and Third. RD. Third. And youngest child in the family. and youngest child in the family. My two elder brothers both work in education. My two elder brothers both works in education. work in education. Okay. And I work in an office. And I work in an office. In an office. In an office. Nó là nối âm á. In an office. In an office. In an office. Yeah, in an office. Doing coding on the blog. Doing coding all day long. Doing coding on the blog. Lại on rồi. All day long. Yeah, doing coding on the blog. Coding all day long. All day long. On the blog. Coding all day long. Coding on the blog. All day long. All day long. Papa is a bank manager and Mama is the deputy head teacher of the school. Baba is a bank manager. Bank manager. And Mama is the deputy head teacher of the school. And Mama is the deputy head teacher of the school. The beauty teacher of the school. Where my brothers work. Where my brothers work. My parents met and got married almost 3 decades ago. My parents met and got married almost 3 decades ago. Decade, thập kỷ, tức là 10 năm. Decades, 3 decades ago. 3 thập kỷ trước là 30 năm trước. So 30 years ago. Well, I'm the third child. Tôi là đứa con thứ ba. And youngest child in the family, và đứa nhỏ nhất trong nhà. The third child. So we have the only child, con một. Nhà có một đứa thôi. We have the second child, con thứ hai. The third child, con thứ ba. Và đứa trẻ nhất, the youngest child, đứa nhỏ nhất trong gia đình. My two elder brothers, hai anh lớn của tôi, both work in education, đều làm việc trong giáo dục. And I work in an office. I work in an office. Nói âm các bạn không? I work in an office. I work in an office. I work in an office. Tôi làm việc, còn tôi thì làm việc trong một văn phòng. Doing coding. Chứ phải coding, không phải coding nha, không có code gì đó, nó là coding. Tại vì C-O-D, code. Coding.
coding. Làm code đó, tức là viết code trên máy vi tính đó. Viết mã hóa các thứ, làm việc coding nguyên ngày luôn, dài luôn. Papa là một cách nói mà rất là thương, rất là thân thiết. Mama cũng vậy. So papa and mama is a very it's a way to talk about father and mother in a very close, in a very loving way. Một cách rất là loving, một cách rất là yêu thương. Papa là một cái người mà bank manager, giám đốc nhà băng, giám đốc ngân hàng. Mama là deputy, phó cái gì đó. Deputy là phó, là người phó chứ không phải người trưởng. Deputy means like you are not the main person, you are the helping person only. Cái người giúp đỡ, cái người trưởng thôi. Deputy head teacher. So deputy head teacher means vice principal, hiệu phó đó, của cái trường nơi mà hai anh của tôi làm việc. My parents met and got married almost 3 decades ago. Ba má tôi, cha mẹ tôi gặp và got married. To get married to someone equal to marry someone. Một cái là verb, còn một cái là dạng adjective thôi. So one is an adjective form, one is a verb form, but they mean the same thing. Đồng nghĩa, chỉ khác dạng thôi. Ba má tôi gặp và cưới khoảng 3 thập kỷ trước, tức 30 năm trước. Alright, Ian, please. Can you read it? To be born in. To be born in. To be born in. When one describe. Describe. With. Cẩn thận mấy cái từ thầy sửa nha mọi người. Careful with the word that I fix. I correct you, okay? We want to describe. We want to describe the place where we were born. Born. Were born. Born. We use this passive form. Past Participle. Past participle of bear. Bear, born. Bear, born. Lộn rồi, trời ơi, B với P khác nhau nha. B and P are different. Bear, born. Bear, born. Okay, example. I was born in a hospital. I was born in a hospital. However, a lot of people make this mistake. A lot of people make this mistake when describing the fact that the mother went to the hospital. So that the child could be born. The child could be born. The child could be born. Could be born. Could be born. We used to give birth to someone. We used to give birth to someone as an active verb. As an active verb. As an active verb. Okay, very good. Now, can you continue? For example, my mother gave birth. My mother gave birth to. Gave birth. To 3 children. To 3 children. Not my mother born 3 children. Là sai. 3 children. Okay, right. Okay, bây giờ cái động từ to be born in, để được sinh ra ở đâu. Khi mà chúng ta muốn miêu tả cái nơi mà chúng ta được sinh ra, chúng ta sử dụng cái dạng mà passive form, cái dạng mà bị động này, tức là dạng past participle, cái dạng mà verb và cột 3.
quá khứ phân từ á, của bear, born, born. Ví dụ, I was born in a hospital. Tôi được sinh ra ở trong một cái bệnh viện. Tuy nhiên rất là nhiều người phạm phải cái lỗi này nè, khi mà miêu tả cái sự thật hiển nhiên rằng cái người mẹ đã đi đến cái một bệnh viện để mà đứa bé có thể được sinh ra, chúng ta sử dụng là to give birth to someone, như hồi nãy tôi đã nói, like I said before, to give birth to someone, như một cái động từ chủ động nha, to give birth to someone. Cho nên nó phải là my mother gave birth to 3 children. Má tôi sinh ra 3 đứa con, chứ không phải là my mother born 3 children nha. Cái này cái lỗi rất là hay gặp luôn á. This is a very common mistake. Nghiêm please. To bear children. Thôi để Yến đọc hết luôn đi. Like let's Yến finish this. To bear children. To bear children. To get pregnant. This is because something is actively happening. Something is actively happening. Something is actively happening. For example, I hope my cat will get pregnant soon. I hope my cat will get pregnant soon. Soon, kéo dài. Soon. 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 I think she might bear at least 5 kittens. I think she might bear at least 5 kittens. 5 kittens. Just like her mum before her. Just like her mom before her. Okay, very good, thank you. To bear children, động từ to bear nghĩa là gì? To bear là mang nặng đẻ đau á. So basically, to bear nó có nghĩa là gì? To bear something. To bear something or someone means chịu đựng ai đó hoặc cái gì đó. But to bear children, what does it mean? Mang nặng đẻ đau. To bear children means like to get pregnant. Có con. Có con, to bear children, có con. To get pregnant, có thai. To get pregnant, có thai. Tại sao? To bear children nó là động từ ở thể chủ động, tại vì đây là một cái điều mà nó đang diễn ra một cách là chủ động. This is something actively happening. Ví dụ, tôi hy vọng con mèo của tôi sẽ có bầu sớm thôi. I hope my cat will get pregnant soon. I think she might bear, động từ chủ động nè, active verb, see? I think she might bear at least 5 kittens. Tôi nghĩ rằng con mèo cái này sẽ có thai ít nhất 5 con mèo con. Just like her mom before her, cũng như là con mèo mẹ của cổ, tức là cái con mèo nó sinh ra, con mèo đang mang bầu á. Just like her mom before her means the cat, the grandmother cat that gave birth to the mother cat, you know. Now, Nghiêm, please. Get married to. Get married to. We can use the active verb the, nhớ không? The không? Yeah. We can use the active. We can use the active verb to marry. Marry. An object after it because a person marries another person. Another person. They don't usually marry themselves. They don't usually marry themselves. Example: My friend Nam married Jacob last night. My friend Nam married Jacob last night. Jacob. Last night. And we celebrated with many friends. We celebrated with many friends from the LGBT community. From the LGBT community.
Yeah. Okay. Then we can also use the passive form to get married to someone. Then we can also use the passive form to get married. To get married to someone. To someone. In the same way. In the same way. But the passive form doesn't require, ingat ya Ram? IR doesn't require an object. The passive form doesn't require an object. Okay, Nam got married last night. Example, Nam got married last night. Nam got married last night. Cẩn thận cuối, last sound. Nam got married last night. Nam got married last night. Last night. Or Nam got married to Jacob last night. Or Nam got married to Jacob last night. Okay. Rồi động từ to get married to như hồi nãy chúng ta nói, to get married to get married to someone. So this is a adjective form. Nó bằng là to marry someone. Cưới ai đó thì để dạng động từ hay dạng adjective thôi. It's only different form, you know. To get married to someone. Chúng ta sẽ sử dụng dạng cái động từ chủ động to marry cộng với lại một cái vật thể, một cái object nào đó đằng sau đó. Bởi vì một cái người thì cưới một người khác, không có giới từ, các bạn thấy không? There's no preposition after that. Không hề có giới từ nha. Cái từ divorce cũng y chang vậy. So same thing to divorce, no preposition, không giới từ. A person marries another person. Một người cưới một người khác. Họ thường không có cưới bản thân họ đâu. They don't usually marry themselves. Ví dụ, bạn tôi Nam đã cưới Jacob đêm vừa qua, last night, đêm qua, và chúng tôi ăn mừng cùng với nhiều bạn bè từ cộng đồng LGBT. Then, sau đó chúng ta có thể sử dụng cái dạng passive form, cái dạng mà bị động nè, to get married to someone trong cùng một cách như vậy. Nhưng mà cái dạng bị động nó không có yêu cầu phải có một cái tân ngữ. Tại vì thường là sao? Cái dạng bị động á, nó sẽ ẩn đi một vài thứ. Các bạn sẽ học sau này thôi. You will see it. Passive form normally they hide something. You will see it later. Example: Nam got married last night. Nam cưới tối qua. But we don't know who he married, right? Chúng ta không biết được là ổng cưới ai, đúng không các bạn? Nó thiếu cái object rồi. There's no object. Or Nam got married to Jacob last night. Now we know who he married. Bây giờ mới biết được là ảnh cưới ai, đúng không các bạn? Đó. Now, Ian, please, to divorce someone. To divorce someone. Divorce someone. Divorce someone. Yes. Is it the opposite? The opposite. The opposite. Yes, it is the opposite of to marry someone. Therefore, its use is the same. Its use is the same. Okay, cái động từ to divorce someone nó ngược lại hoàn toàn với lại cái to marry someone, cho nên cái sử dụng của nó cũng y chang vậy luôn á. Example, please. Just for example, Henry divorced Elena 10 years ago. Henry divorced Elena 10 years ago, and they lived happily ever after. Happily ever after without each other. Without each other. Each other. Without each other. Without each other. Without each other. Without. Each other. Or you can use the noun form to get a divorced. Or you can to get a divorce.
form to get this word. Example. Lại một lần nữa sai rồi. To get a divorce. To get a divorce. Now, for example. Now, example 200 couples, 200 couples get a divorce after quarantine ended. 200 couples got a divorce after quarantine ended. After quarantine ended. Okay. Alternatively. Là đặt sao nhá? Al is out. Alternatively. No. No, sai. Đọc không đủ âm. Not enough. Alternatively. You can also use the passive form. You can also use the passive form to get divorced. To get divorced in the same way as to get married. In the same way as to get married. Example. Mary got divorced a few years. Mary got divorced a few years ago. Mary got divorced a few years ago. However, she didn't. She didn't receive much money. She didn't receive much money as when she divorced that rich man 6 years ago. Divorced. That rich man 6 years ago. That rich man 6 years ago. 6 kéo dài cho TRAN. Longer. 6 years ago. Cái số 6 này hay sai lắm nè. 6 years ago. Okay, bây giờ to divorce someone rồi. Okay. Henry divorced Elena. Các bạn thấy em làm có to đâu, làm cái giới từ đâu. There's no preposition, you see. Henry divorced Elena 10 years ago. Henry ly dị Elena 10 năm trước. Và họ sống hạnh phúc, happily ever after. Họ sống hạnh phúc cho đến cuối đời khi không có nhau. Without each other. Hoặc các bạn có thể sử dụng cái dạng danh từ của nó, to get a divorce. Ví dụ 200 cặp đôi, 200 couples đã đi ly dị sau khi mà cách ly kết thúc. 200 couples got a divorce after quarantine ended. Một cách thay thế, alternatively. Các bạn có thể sử dụng cái dạng mà bị động của nó, to get divorced, trong cùng một cái cách luôn, như là to get married. Ví dụ Mary got divorced a few years ago. Mary ly dị một vài năm về trước. Thì nếu mà cách này thì nó sẽ ẩn đi được là ly dị ai. So because passive form, you can hide away the object. So you don't have to mention who she got divorced to. Ẩn đi được là đối tượng mà có ly dị. Mary got divorced a few years ago. However, tuy nhiên, cổ đã không có nhận được nhiều tiền như là khi cổ ly dị cái người đàn ông giàu có đó 6 năm về trước. As when she divorced that rich man 6 years ago. Một ví dụ rất là mạnh. A very salty example. Okay, that's a lot of new knowledge already. Let's go to the next part. Okay, nguyên bài này là đến giờ là cũng nhiều kiến thức lắm rồi đó. Bây giờ qua cái phần tiếp theo đi, the family tree. Okay, this part is not exactly this is going to be your homework, okay? Cái này lấy làm homework, cái này lấy làm bài tập về nhà đi.
Try to describe this family. Các bạn về nhà thử miêu tả cái gia đình này. When they were born or died. Khi nào họ được sinh ra, khi nào họ chết đi. Who gave birth to whom? Ai đẻ ra ai sinh ra ai. Who got married to whom? Ai cưới ai. Cái hint nè. Distant hint. Gợi ý nè. So, round shape, female. Rectangular is male. Cái hình tròn này là nữ, hình vuông này là male. This is they got married. Cái dấu hiệu này là họ cưới nhau này. This one with an X, they got a divorce. Cái này là họ ly hôn nhau này, ly dị nhau này. And this round or rectangular with an X here, it means they died. A male or female died. Cái hình tròn, cái dấu X này hoặc là một cái hình vuông với dấu X này, đó là cái người đó, người nam này chết hoặc người nữ này chết. Okay, let's look at this pedigree or family tree. Cái phả hệ này. Và các bạn về nhà thử là miêu tả xem. So try to describe this family at home, okay? Yes. In front of a mirror, đứng trước gương mà thử. Like in front of the mirror and you try to describe it. And then 1.9, try to talk about a family you know, not your own family, okay? Yeah. 1.9 đó là ráng làm sao nói về một cái gia đình mà các bạn biết, nhưng mà không có nói về cái gia đình của riêng các bạn nha. Không có nói gia đình của mình nha. Try to do this in under 5 minutes. Ráng làm điều này dưới 5 phút. Viết nó ra, write it down. And practice reading aloud at home. Và luyện tập đọc to lên, đọc rõ lên ở nhà. And then 1.10. I hope you have enjoyed what you've learned today. Tôi hy vọng các bạn đã thích những gì mà bạn học được hôm nay. Please follow these steps to memorize each of the lesson in this book. Làm ơn theo những cái step sau đây, bước sau đây để mà nhớ từng bài học trong cái cuốn sách này. It is based on a well-proven concept of repetition. The more you repeat it, the more your brain remembers it. Cái cuốn sách được dựa vào một cái khái niệm về sự lặp đi lặp lại mà đã được minh chứng rất là rõ ràng rồi. Các bạn càng lặp đi lặp lại nhiều bao nhiêu thì cái não các bạn càng nhớ nó nhiều bấy nhiêu. There's no magic way to memorize words though. Chẳng có một cái cách nào ma thuật hay là kỳ diệu để mà nhớ từ đâu. Dù gì cũng không có cách nào đâu khác đâu. Okay, step 1, write the whole content of the unit. Yes, everything in your notebook. Bước 1, viết nguyên cả một cái nội dung, tất cả nội dung trong cái unit này, trong bài học này, tất cả mọi thứ luôn nha. Và trong tập. Step 2, practice reading everything out loud, including the audio script, conversation of every exercise. Step 2 là luyện tập đọc to, đọc rõ tất cả mọi thứ ra, bao gồm là cái audio script cuối sách cộng với cuộc đàm thoại của từng cái bài học. Step 3, listen to the audio files many times, with or without the audio script in front of you. Bước 3 là nghe những cái file audio một lần nữa nhiều lần. Có thể có script hoặc là không có script đứng trước mặt mình. Step 4, practice speaking English as much as you can. Step 4 là luyện tập nói tiếng Anh càng nhiều càng tốt. You can find English speaking group online, talk with friends or family, or talk with strangers in a cafe. Các bạn có thể là kiếm những cái nhóm trên mạng mà nói tiếng Anh đi, nói chuyện với bạn bè hoặc gia đình đi, hoặc là nói chuyện với những người mà lạ mặt trong quán cà phê. The point is to practice the words and expressions learned so they stay with you for life. Cái điểm, cái ý ở đây là gì? Cái point ở đây là gì? Cái ý ở đây, cái mục đích ở đây là để luyện tập những cái từ và những cách biểu đạt mà được học để mà chúng đi với mình suốt cuộc đời luôn. Stay with you for your life. This is end of unit 1. Any question? Câu hỏi gì không các bạn? No. No. Are you sure? Yeah. Okay. Alright. Ở cái bài số, mỗi 5 bài nó có một cái test. So basically after 5 units you have a test. No, not this one. 20. Here. So from unit 1 to 5 you have 50 questions. 50 câu trong cái test này. So 10 questions for each unit. 10 câu cho mỗi một bài.
So you can try to do 10 questions for this Unit 1, okay? Các bạn có thể thử làm 10 cái câu này cho cái Unit 1. Đừng có để đợi đến lúc xong bài 5 mà hẳn làm này nha các bạn, cũng nhiều lắm á. So don't wait until you finish Unit 5 and then you do this test 1, okay? It's going to add up a lot. Any question? Thầy em hỏi là Yes. phát âm á thầy có tập mà tập ý là học cái từ nào thì mình ghi tra từ điển xong rồi tập từng từ xong lặp đi lặp lại. No, phải đọc theo ngữ cảnh, tức là thầy mới bắt phải đọc theo cả một cái bài đó, nó nằm ở đâu, nó nằm đi kèm với từ nào. Tại vì cái từ nó sẽ đọc khác nhau và có nghĩa khác nhau nha, tùy vào những cái từ đi kèm với nó trong ngữ cảnh khác nhau. Ví dụ cái động từ to increase, nhưng mà nếu mà nó ở ngữ cảnh khác nó là danh từ increase chẳng hạn, làm sao mình biết được? Cho nên mình mới phải đọc nguyên cả một cái đoạn văn, nguyên cả cuộc đàm thoại để mà biết được cái từ đi kèm cái gì, đọc như thế nào, là như vậy đó. Không có đọc riêng lẻ, không học riêng lẻ nha, không học riêng lẻ ra nha. So every word when you put in a different context, it can be pronounced differently and it also can have a different meaning. So that's why I said write everything down, read everything in the units many times because of that. Because words in different contexts can have different pronunciation and meaning. Any more question? Hỏi gì nữa không các bạn? Yes, no. No or yes? No. Phải là no mới đúng nha. You have to say no. Okay, then I'll see you then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.